còn nguyên đai nguyên kiền nha các bạn nha. Đó, tôi sẽ thôi cho. Giá máy là 2.590.000 nha các bạn nha. Hàng chính hãng của Hitachi Nhật Bản. Đây, Hitachi Koki. Đây là sách hướng dẫn sử dụng nha các bạn. Rồi, tôi sẽ khui bên trong thùng máy. Đây có một lớp lót. Và đây là chính là máy của chúng ta. Rồi, CC14ST nha các bạn nha. Rồi tôi sẽ xách ra cho các bạn xem. Rồi đây là máy Hitachi CC14ST, các bạn có thể tham khảo. Đây là thân máy. Các bạn có thể nhìn thấy tem. Đây là tem máy Hitachi CC14ST. Máy này được Hitachi sản xuất tại nhà máy Hitachi Trung Quốc nha các bạn. Đây, Hitachi nha. Đấy. Rồi, các bạn có thể đây là cái của tay quay vào quay ra các bạn nha. Rồi, tôi sẽ mở lên cho các bạn xem. Đây là đá cắt Hitachi. Rất là đẹp. Mỗi máy nó sẽ đi khuyến mãi cho các bạn một cái đá. Đối với những sản phẩm của hãng khác thì không có nha các bạn. Rồi, đây là cái quay siết ốc nha các bạn nha. Đó, các bạn có một cái là khớp nối nhanh đó các bạn, lật lên là các bạn quay lại thôi. Rồi, tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về một cái dòng máy Hitachi CC14ST. Hiện tại là giá là 2.590.000. Các bạn có mua thì các bạn có thể comment hoặc là liên hệ về số điện thoại đang chạy trên video. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.